Năm cô gái lần đầu gặp người giàu có, liền ngay lập tức đồng ý theo họ đến một hòn đảo nhỏ. Trên đảo, mọi thứ từ ăn uống đến chỗ ở đều do đại gia cung cấp. Họ không mang theo bất kỳ hành lý nào, kể cả mỹ phẩm, nước hoa, quần áo, mọi thứ đều được sắp xếp sẵn trên đảo. Thậm chí luôn có người rót rượu cho họ và đưa cho họ một số loại thuốc. Họ nhận mà không hề do dự, còn nghĩ mình thật may mắn. Dù trên đảo mỗi tối cúp điện, tịch thu điện thoại, họ cũng không để tâm. Đây chính là bộ phim kinh dị Mỹ mới nhất năm 2024, Tín hiệu cầu cứu. Nhân vật chính là Frida, một nhân viên pha chế rượu. Tại buổi tiệc gây quỹ của tỷ phú công nghệ Slater, cô và bạn thân Jess đã thay đổi phong cách giản dị thường ngày, mặc lên những chiếc váy dạ hội, lén lút vào buổi tiệc. Vì tại buổi gây quỹ năm ngoái, Frida đã từng gặp Slater một lần. Anh ta đã khen ngợi bộ móng tay của cô. Vì vậy năm nay Frida muốn thử vận may, xem có thể chiếm được cảm tình của ông chủ lần nữa không. Quả nhiên, Frida đã một lần nữa thu hút sự chú ý của Slater. Slater cũng yêu thích cô gái đặc biệt này ngay từ cái nhìn đầu tiên. Sau khi tiệc kết thúc, anh ta mời Frida đi cùng mình đến hòn đảo riêng tư. Điều này khiến Frida vô cùng vui sướng. Cô cùng bạn thân lên chuyến bay đến hòn đảo. Sau khi đến đảo, Frida bị choáng ngợp bởi khung cảnh đẹp như thiên đường và nghĩ rằng đây sẽ là một chuyến du lịch vô cùng huyền diệu. Không hề biết rằng một cơn ác mộng đang chờ đợi cô. Việc đầu tiên sau khi đặt chân lên đảo là tất cả mọi người đều bị yêu cầu nộp điện thoại. Mặc dù không thoải mái, Frida và Jess vẫn tuân thủ theo quy định của nhóm đại gia này. Frida được sắp xếp vào một phòng siêu sang trọng mà Slater đặc biệt chuẩn bị. Sau khi tắm rửa thoải mái, cô xịt loại nước hoa có sẵn trong phòng. Đúng lúc này, một bà dọn phòng bất ngờ xuất hiện từ phía sau. Vừa nhìn thấy Frida, bà liền gọi cô là thỏ đỏ nhỏ. Nhưng Frida lại không hiểu gì về cái tên này. Bà dọn phòng cũng bộc lộ một ánh mắt khác thường. Frida và bạn thân đã mặc bộ quần áo được chuẩn bị sẵn trong phòng. Dù cảm thấy bộ quần áo này rất kỳ lạ, nhưng họ chỉ nghĩ đó là phong cách của người giàu. Trên đường, họ gặp 3 cô gái khác, cũng mặc chiếc váy trắng giống hệt. Sau đó cả nhóm vừa cười nói vừa tiến về buổi tiệc bể bơi. Ngoài họ ra, còn có một chàng trai trẻ, cũng lần đầu đến đây. Anh ta rất hào hứng với mọi thứ ở đây. Ngoài ra còn có một cô gái tên Annie, đã thu hút sự chú ý của Frida. Cô ấy từng tham gia chương trình sinh tồn ngoài trời và dường như có kỹ năng khá tốt. Slater giới thiệu với Frida, trên đảo có một loài hoa đỏ rất đặc biệt, nước hoa trong phòng cô được làm từ loài hoa này. Họ còn nuôi nhiều gà và có cả vườn thảo mộc riêng, luôn có người thuê để bắt sâu bọ. Bà dọn phòng trước đó đang bắt rắn độc. Buổi tối, họ thay váy dạ hội mới tinh, ngồi quanh bàn dài để dùng bữa tối. Do máy phát điện trên đảo bị hỏng, họ đã thắp đầy nến trong phòng ăn lớn. Khi ăn, Frida vô tình làm đổ rượu vang lên váy, khiến cô vô cùng lúng túng. Trong lúc đó, các đại gia bắt đầu hoạt động thường lệ. Họ cho tất cả mọi người uống dung dịch không rõ nguồn gốc. Mọi người cứ thế mà uống rượu và vui chơi cho đến tận đêm khuya. Tuy nhiên, sau khi về phòng, Frida kinh ngạc phát hiện ra vết rượu trên váy của cô đã biến mất. Sau đó, mọi người cứ tiếp tục ngày này qua ngày khác. Ban ngày nắng vàng rực rỡ, ban đêm tiệc tùng vui vẻ. Họ tận hưởng thời gian trên hòn đảo thiên đường này. Cảm xúc giữa Frida và Slater ngày càng sâu đậm. Slater vẫn luôn yêu thích bộ móng tay của Frida. Ngày hôm sau, dưới sự giới thiệu của Slater, Frida gặp lại nhà tư vấn tâm lý Ricky từ bữa tiệc hôm trước. Khi đó cô đã đùa rằng nếu cô gặp nguy hiểm, cô sẽ chớp mắt 2 lần. Câu nói đó khiến Ricky nhớ đến người phụ nữ trước mặt. Lần này anh đến đảo để thực hiện buổi trị liệu tâm lý định kỳ cho Slater. Bởi vì khi còn nhỏ, Slater từng bị tổn thương tâm lý. Ricky trở thành người quan trọng không thể thiếu trong đời Slater. Tuy nhiên, chẳng bao lâu sau, những sự kiện kỳ lạ liên tiếp xảy ra trên đảo. Jess bắt đầu gặp những tình huống bất thường do thường xuyên cho mượn, khiến cô ấy thường xuyên không tìm thấy bật lửa và đùa rằng nên ghi tên lên bật lửa. Con dao quân đội Nhật Bản quý của cô đi cũng biến mất. Tối hôm đó, khi mọi người đang hát hò nhảy múa, Jess đột nhiên hét lên và lao tới, nói rằng cô ấy bị rắn độc trên đảo cắn. Vì trên đảo không có bác sĩ, Slater chỉ rửa vết thương đơn giản cho cô ấy và nói rằng loài rắn này tuy có độc nhưng không gây nguy hiểm đến tính mạng. Sau khi mọi người rời đi, Jess sụp đổ và nói cô ấy muốn rời khỏi đây. Cô ấy đã sớm nhận ra hòn đảo này có điều gì đó không ổn. Nhưng Frida thì lại rất hài lòng với mọi thứ ở đây. Cô ấy không còn là cô hầu bàn thấp kém, mà có thể tận hưởng mọi thứ như những người giàu có. Cô không muốn rời khỏi đây. Ngày hôm sau, Frida phát hiện một chiếc túi quà màu đỏ trên đường. Trước mắt cô là một ngôi nhà nhỏ màu đỏ với kiến trúc độc đáo. Cô lén bước vào trong. Bên trong đầy những túi quà giống hệt nhau. Khi cô định kiểm tra bên trong túi có gì, một tiếng động lạ vang lên từ phía sau. Cô mở cửa và lại nhìn thấy bà dọn phòng. Bà ấy nhìn thấy cô và nhiệt tình đưa cho cô một chai chất lỏng màu xanh lá, tưởng rằng đó là loại cốc tai mới. Cô tò mò nếm thử một ngụm, ngay lập tức bị cay đến nỗi không chịu nổi. Cho đến khi bà ấy kéo tấm vải trước mặt ra, Frida mới kinh hãi phát hiện
Cô vừa uống phải nọc rắn. Cô lập tức hoảng loạn bỏ chạy khỏi ngôi nhà nhỏ. Tối hôm đó, cô ấy nôn mửa không ngừng. Ngày hôm sau, những chuyện kỳ lạ lại xảy ra. Trán của Curly bị vẽ graffiti một cách bí ẩn. Tóc mái của cô gái tóc vàng bị cắt ngắn kỳ lạ. Còn mắt trái của cậu trai trẻ thì bị đấm một cú. Mọi người chỉ nghĩ là do đêm qua tiệc tùng thâu đêm và mất ý thức nên không để tâm. Sau đó các chàng trai đi ra khơi câu cá, còn các cô gái ở lại tắm nắng. Lúc này, Frida đột nhiên phát hiện Jess biến mất, nhưng điều khiến cô rợn tóc gáy hơn là những cô gái đi cùng. Không ai nhớ đến một người tên Jess, như thể cái tên này chưa từng tồn tại. Một linh cảm xấu tràn ngập trong lòng cô. Frida vội vàng chạy đến phòng của Jess, chỉ để phát hiện ra đó thực ra là một nhà kho. Frida sụp đổ trở về phòng, đập đầu điên cuồng để cố tỉnh táo lại, nhưng lại bất ngờ phát hiện con dao nhật của cô đi bị mất. Ngay sau đó, Annie gõ cửa phòng cô và đưa ra chiếc bật lửa có khắc tên Jess. Điều này ngay lập tức khiến Frida nhận ra mình không điên. Jess thực sự đã từng ở đây, nhưng tại sao các cô gái khác lại không nhớ cô ấy? Frida nghĩ rằng chắc chắn họ đã quên mất điều gì đó. Cộng thêm việc gần đây móng tay của cô có vết bùn lạ và cánh tay trái của Annie có vết bầm tím. Họ tin chắc nơi này có vấn đề. Chính vào lúc đó, họ mới phát hiện ra, thực ra 5 cô gái trên đảo không hề quen biết những người đàn ông kia. Chỉ vì một sự giới thiệu đơn giản mà họ đã lên chuyến bay đến hòn đảo này. Nhưng rốt cuộc bọn họ đã làm thế nào? Frida đột nhiên nhớ lại Slater từng nói, quên lãng là một loại năng lực. Sau đó họ lập tức đi đến căn nhà đỏ và phát hiện trong túi quà có chai nước hoa. Chắc chắn vấn đề nằm ở chai nước hoa này. Phản ứng đầu tiên của họ là gọi cảnh sát. Nhưng khi bình tĩnh lại, Frida nhận ra rằng cảnh sát sẽ không tin lời họ, vì họ không có bất kỳ bằng chứng nào và họ đã tự nguyện đến hòn đảo này. Lúc này Frida đột nhiên nhớ ra, sau khi uống nọc rắn, cô ấy không bị quên Jess như những người khác. Vì thế cô ấy lập tức lấy ra một chai. Annie cũng không chần chừ mà uống ngay. Ngay sau đó họ giả vờ nói rằng đó là tequila để dụ 2 cô gái còn lại uống nó. Sau đó Frida nhân lúc đàn ông không có ở đó, đi vào phòng của Slater để tìm điện thoại. Nhưng lúc đó điện thoại đã hoàn toàn mất sóng. Ngay sau đó Frida tình cờ phát hiện một đống ảnh Polaroid. Trong ảnh là nhóm đàn ông đang cầm túi quà và cười rất vui vẻ. Ngay giây tiếp theo Slater quay lại, Frida lập tức trốn dưới bàn, cùng với dòng máu mũi chảy ra. Ký ức của Frida cũng dần dần rõ ràng hơn. Cô lờ mờ nhớ lại, các cô gái đã từng bị nhóm đàn ông trói chặt và bị họ xâm hại cơ thể. Vì Jess bị rắn cắn, nên nước hoa không có tác dụng với cô ấy. Vì thế cô ấy mới bị giết hại. Frida vội vàng kể lại mọi chuyện cô nhớ cho Annie. Nhưng hiện tại họ không còn lựa chọn nào khác, chỉ có thể tiếp tục giả vờ vui vẻ và quan sát tình hình. Lúc ăn tối, Frida nhìn thấy chiếc dây chuyền trên cổ Slater. Ký ức đau buồn lại hiện lên trong đầu cô. She really won't remember any of this. The worse it is, the more they forget. All trauma gone. Cùng lúc đó, Annie không giỏi che giấu, nhanh chóng bị Slater phát hiện có điều bất thường. Hắn thử thăm dò Annie về cảm giác khi tham gia chương trình sinh tồn ngoài trời. Tôi biết chương trình đó thật ngớ ngẩn và mang tính vật hóa phụ nữ, nhưng tôi đã học được vài điều rất hữu ích. Sự thật là, bạn không bao giờ biết khi nào mình sẽ bị mắc kẹt ở nơi hoang vắng, trong một tình huống rất đáng sợ, không ai có thể cứu bạn, thậm chí không ai có thể nghe thấy bạn hét lên, và bạn phải làm mọi cách để giữ mạng sống. Bầu không khí dần trở nên căng thẳng. Để chuyển chủ đề, Frida bắt đầu nhảy múa, Annie cũng phối hợp nhảy theo. Tình hình căng thẳng dường như đã được xoa dịu. Frida và Annie tiếp tục chờ đợi cơ hội. Lúc này, ở bên kia, cô gái tóc xù, dưới tác dụng của nọc rắn, cuối cùng đã nhớ lại tất cả. Cô cầm con dao găm, hung dữ tiến về phía tên mập và điên cuồng đâm liên tiếp vào người hắn. Cô gái tóc vàng cũng tham gia vào cuộc báo thù. Lúc này Annie rút ra vũ khí đã giấu trước đó và không thương tiếc đâm xuyên tay của cô đi. Ngay lúc đó, một vệ sĩ bất ngờ xuất hiện và bắn hạ cô gái tóc vàng. Sau đó hắn điên cuồng truy sát Frida. Khi hắn sắp ra tay kết liễu cô, Annie kịp thời xuất hiện và cứu cô ấy. Lúc này, trong biệt thự, cậu trai trẻ đẹp trai bối rối, nhìn vào cảnh hỗn loạn trước mặt, vẫn ngây thơ nghĩ rằng mọi người chỉ đang phờ ê thuốc. Ở bên kia, Frida và Annie cuối cùng đã gặp nhau. Điều khiến họ sốc là, trong đống ảnh Polaroid mà Frida phát hiện trước đó, lại có ảnh của chính họ. Điều này chứng tỏ họ từng đến đây trước kia. Đây không phải lần đầu họ trở thành nạn nhân. Điều này khiến Frida nổi giận. Cô quyết định bằng mọi giá sẽ không tha cho đám đàn ông đó. Vì thế hai chị em cầm vũ khí, đường hoàng tiến về phía biệt thự. Frida giả vờ cầu cứu và gõ cửa, nhưng Slater đã sớm nhận ra mánh khóe và không mắc bẫy. Hắn bảo cậu trai trẻ ra mở cửa. Ngay khi cửa vừa mở,
cậu trai bị bắn vào đầu. Slater cũng nhân cơ hội đó làm rơi vũ khí của Frida và kéo cô vào trong nhà. Lúc này Frida đang định chạy trốn nhưng vấp ngã. Cô nhớ lại mọi chuyện xảy ra năm ngoái. Khi đó cô sơn móng tay thỏ đỏ và bị mắc kẹt trên hòn đảo này, liên tục cố gắng trốn thoát nhưng lại trở thành con mồi ngon nhất của đảo Lolita này. Lúc này Slater với dáng vẻ của một kẻ chiến thắng, hắn ngồi trước mặt cô, kể về những việc hắn đã làm vào năm ngoái và những lời xin lỗi khi bị lộ ra, nhưng tất cả chỉ là một màn diễn. Tôi, Slater King, tôi đã tìm kiếm sự tư vấn tâm lý và tạm thời rời khỏi vị trí trong công ty để tập trung xử lý vấn đề của bản thân. Tôi rất xin lỗi. I'm sorry! I'm sorry! I'm sorry! I'm sorry! Sau khi nói xin lỗi hàng chục lần, Slater cuối cùng cũng ngừng lại. Frida hiểu rõ, người đàn ông điên loạn trước mặt không hề biết hối hận. Hắn chỉ muốn mọi người biết chuyện quên đi. Hắn tin rằng việc quên lãng có thể chữa lành mọi tổn thương. Vì vậy hắn đã phát minh ra loại nước hoa lãng quên, dụ dỗ vô số phụ nữ trẻ lên hòn đảo này để thỏa mãn những dục vọng bệnh hoạn của hắn. Lúc này Annie đã dùng tiếng súng thu hút sự chú ý của Slater, nhưng cô chưa chạy được xa thì đã bị bắt lại và đưa về biệt thự. Lúc này Frida đã thoát khỏi sự trói buộc, hoảng sợ nhìn người đàn ông trước mặt. You think I'm gonna kill you? You're like my best friend. Giây tiếp theo, hắn cầm con dao nhật tiến lại gần Annie. Sau khi hút một hơi thuốc lá điện tử, hắn kề dao vào cổ Annie, nhưng Slater mãi vẫn không ra tay. Hắn thả Annie ra với ánh mắt mơ màng. Vic? What the fuck happened to your face? What the fuck happened to What happened to Camilla? Slater như bừng tỉnh với vẻ mặt bối rối, nhưng hắn đang diễn kịch hay thực sự đã tỉnh táo trở lại. Lúc này Frida lên tiếng, mày nói đúng, không có sự tha thứ nào cả. Chỉ có lãng quên. Thì ra cô đã tráo thuốc lá điện tử của Slater, thay tinh dầu bằng nọc rắn. Và đó là cách Slater khôi phục trí nhớ đã mất. Chết tiệt. Cuối cùng Frida và Annie đã thành công thoát khỏi biệt thự đang cháy và mang theo Slater đang bất tỉnh. Sau khi rời khỏi hòn đảo, trong một buổi tiệc từ thiện, Slater, vẻ mặt mơ màng, lại gặp bác sĩ tâm lý của hắn, Ricky. Ricky không hề hay biết, vẫn định tiếp tục điều khiển Slater. Tuần sau cậu thế nào? Chúng ta sẽ ở Bắc Kinh tuần sau. Chúng tôi sẽ đi Bắc Kinh vào tuần sau. Xin lỗi, tôi nghĩ chúng ta chưa từng gặp nhau. Chúng ta từng gặp mà. Tôi nhớ anh mà. Chào Ricky. Ngay giây tiếp theo, Ricky đã bị cảnh sát bắt đi và Frida trở thành vợ của Slater, tiếp quản công ty công nghệ của hắn. Ladies and gentlemen, Mrs. Frida King. Và bộ phim kết thúc ở đây. Và tôi là Mr. 7. Nhớ ấn like và comment để cho Mr. 7 tôi thêm động lực nhé.